cùng với Pin đi mua kem dừa nghe các bạn. Đi thôi, chú bán kem kìa. Nè mấy nè Pin. Đây là chú bán kem nè. Rồi bán cho Pin 2 phần kem dừa nha. Wow, kem đó là kem dừa luôn ha. Được bỏ trong dừa luôn, vỏ dừa luôn kìa các bạn. Cái đầu nào nhìn tưởng tượng dừa luôn. Wow, hấp dẫn vậy. Dừa nữa. Rồi, nè con thấy con xong rồi nè. Ồ, sô-cô-la luôn. Rồi, một phần. Dẫn thiệt. Chờ chút nha Pin, làm thêm một phần nữa nha. Dưới đây nè con, ngon không? Ngon quá hả? Cho mẹ thử miếng. Uống cho mẹ coi, uống mẹ uống được nè. Nó bằng nước dừa. Đây làm nước dừa luôn ha. Wow, nó béo thiệt. Nạo cái miếng y chang miếng dừa luôn kìa. Ủa, kem này anh làm không hả? Hay lắm. Ngon không? Miếng dừa nó về nhà mình ăn nhé. Đây là 2 phần kem dừa nha các bạn nha. Kem này được bỏ vô vỏ dừa luôn nha các bạn. Ở dưới đây có phần cơm dừa dưới đây nữa nè. Còn dừa này là kem này là được người ta làm từ nước dừa luôn nha. Wow. Ngon lắm. Các bạn thử không? Ngon quá. Ngon không Minh? Ngon.